Chào mọi người. Có một vấn đề khi chúng ta bay di chuyển từ ban ngày về ban đêm, ví dụ khi các bạn bay buổi chiều qua ban đêm, các bạn bay liên tục luôn cùng một con quạt, thì các bạn sẽ gặp một vấn đề, đó là điều kiện ánh sáng không đủ cho camera hoạt động tốt, hoặc các bạn không thể, rất là khó khăn để các bạn chuyển qua chế độ bay đêm của camera. Vậy để giải quyết điều này thì Fortini OSD có một chức năng, đó là Camera OSD Control. Điều đó nghĩa là gì? Nó sẽ thay thế cái cable các bạn dùng để setup cam. Các bạn có thể chỉnh ánh sáng, chỉnh chế độ ngày đêm trực tiếp cho camera từ Fortini OSD mà không cần sử dụng đến cái cáp. Để làm được điều này thì các bạn cần connect một cái chân ở trên Fortini OSD vào chân OSD của camera. Các bạn có thể xem trên manual của Fortini OSD. Và bây giờ mình sẽ show các bạn cách sử dụng nó như thế nào. Mình sẽ cắm pin vào cho quạt của mình. Yeah, ok. Telemetry recovered. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu một cái tính năng mặc định ở trên Fortini OSD, đó chính là OSD Betaflight. Thì các bạn có thể vào OSD của Betaflight bằng cách đưa ga lên ở giữa, gạt qua trái, sau đó kéo pit full lên. Ok, đây chính là cái giao diện của OSD Betaflight trên Fortini OSD. Các bạn có thể trong profile, bạn có thể chỉnh được PID, filter, ray, vân vân. Trên filter các bạn có thể chỉnh được VTX SA là cho Smart Audio của TBS Unify. Trong một VTX TR là dùng cho Still và Still Ray và Tram. Các bạn có thể chỉnh được left trip. OSD thì các bạn có thể chỉnh được cái hiển thị các thông số vân vân. Thì FC Info, một số thứ các bạn có thể tự mò thêm. Nếu như các bạn không lưu gì thì exit, nếu lưu thì chọn exit, save and exit hoặc save and reboot. Mình không chọn gì, exit. Ok. Và tiếp theo cái chức năng mà mình muốn giới thiệu, như các hồi nãy mình nói với các bạn, thì các bạn có thể đưa ga lên giữa và gạt qua enter. Các bạn thấy đây là một cái giao diện rất là thân quen khi các bạn phải cần một cái control để chỉnh cho cái camera. Thì đây mình đã dùng FC để chỉnh cho camera. Các bạn có thể thay đổi rất là nhanh chóng. Mình đi xuống, ví dụ như bây giờ mình bay buổi tối, giờ bay buổi tối thì mình gạt qua, chọn mình gạt qua thay đổi giá trị. Vì để bay đêm tốt hơn thì các bạn nên bay trắng đen, black and white. Ok. Rồi sáng mai mình lại bay ngày lại, mình chọn auto hoặc là color để mình bay ngày. Và nhiều những thông số khác các bạn cũng có thể là chỉnh qua ta lăng, chỉnh những cái thông số trong cho camera, về tốc độ chuyển, độ sáng, vân vân. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video này. Nếu có bất cứ câu hỏi nào các bạn có thể comment bên dưới hoặc inbox cho mình.